Rồi chào tất cả anh em nha. Hôm nay Accetor mình đã làm xong cây bô V4 UMA. Đó. Và bây giờ mình có làm tiêu sẵn luôn rồi đây. Đây là xuống size 28 theo mẫu V3 của mẫu. Biết là mẫu này là lỗ lớn nhưng mà giờ mình về tiêu nhỏ thì âm thanh nó vẫn rất là ok ha. Bây giờ mình đã làm bô snap trung tâm xịn cho hết luôn. Đây mình rất là sẵn sẵn này nè. Giờ mình ráp vô là cho anh em nghe thử cái tiếng chưa tiêu trước, rồi hồi mình sẽ có tiếng có tiêu ha. Khi mình vô cụm UMA rồi mới vô xong mình tăng. Đó. Đây là cái tiếng hồn của V4 này. Đây là xe zin nha, không phải là 62 hay 65 gì đâu. Bô zin vẫn chơi được bình thường. Anh em lo thì mình làm tiêu tiện bỏ vô là xong. Cho anh nghe thử tiếng em. Thì mình còn hãm to. Ở đây là tiêu. Nói thử nghe rồi. Khác gì mấy so với mẫu bô V3.